Xin chào các bạn. Để tạo được một điểm màu đỏ trong Google Earth nó như thế này, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách mà thêm một cái điểm màu đỏ như này để tạo một điểm nhấn. Ok, thì đầu tiên các bạn khởi động Photoshop lên, sau đó các bạn tạo một cái background như này. Tiếp theo là chúng ta nhấp cái dấu cộng này, nhân đôi nó lên và mình tắt nó đi. Ok, mình tắt cái background đi để chỉ sử dụng mỗi cái layer một thôi. Sau đó mình vào cái chức năng đây, chức năng Gradient Tool đây, phím tắt bằng G nhé. Đấy, phím G. Sau khi mình tạo được cái bảng này ra thì mình vào đây, mình chỉnh sửa những cái thông số này. Như location này mình cho về đây, mình sẽ chỉnh sửa các thông số trong đây, nó sẽ như thế này. Sau đó mình nhấn OK. Tiếp theo mình dọn chưng, mình ấn phím M, mình nhấn phím M nhé. Đó, mình vẽ một cái mark tool nó ra như thế này. Đó, sau đó mình về lại Gradient Tool đây, mình chọn vào chức năng này Gradient, mình ấn vào tâm, đó mình kéo ra. Nếu nó không hài lòng, nếu mà mình thấy nó bé quá thì mình có thể cho nó rộng ra như này. Đó, như thế này thì lúc đấy chúng ta sẽ có một cái điểm chấm đỏ như này. Sau đó mình lưu ở định dạng PNG cho mình. Đây, mình lưu ở định dạng PNG. Ở đây mình lưu ở số 4 đi. Đó, mình ấn OK phát. Còn lên Google Earth thì mình làm như sau. Mình chọn vào lớp phủ. Đó, và mình chọn đến cái layer mình vừa tạo. Và như thế là mình đã có một cái điểm nhấn trên Google Earth như thế này. Thì đây là một cách. Còn cách thứ hai nữa thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn trên AE để tạo một cái điểm nhấn, một điểm đỏ nhấp nháy trên cái hoạt cảnh trong video. Vâng, còn trên After Effects thì chúng ta import video mà chúng ta cần thêm cái chấm đỏ vào. Ở đây thì mình đã thêm vào rồi, nó sẽ như thế này, được chưa? Thì để tạo được một cái chấm đỏ biểu thị trên AE thì mình làm như sau, mình tạo ra một cái xoay mới. Ở đây mình chọn vào màu đỏ. Ok, mình chọn vào màu đỏ nó sẽ như này. Tạm thời thì mình sẽ tắt cái màu đỏ này đi. Sau đó mình nhấp vào đây, được chưa? Mình nhấp vào xoay này, mình chọn vào chức năng Ellipse Tool, mình vẽ một cái hình tròn ra đây. Đó, sau đó mình lại bật lại cái xoay đỏ này lên, được chưa? Sau đó các bạn vào Mask cho mình, Mask Feather, các bạn tăng nó lên. Các bạn sẽ tăng cái Mask Excel, Mask Feather này lên, thì sẽ tạo ra một cái điểm đỏ nó sẽ như thế này. Ví dụ ở đây mình chỉ muốn hiển thị ở cái chỗ, ở cái đoạn này thôi, thì mình cắt nó đi, mình cắt nó cái đoạn nhỏ này đi, được chưa? Mình cắt chỉ đến đây, khi đến đây nó mới xuất hiện, được chưa? Đấy, ở đây thì mình bắt đầu xuất hiện. Đó, ở đây, khi đó ở đây, sau đó mình cho cái opacity, các bạn vào nhấp vào đây, các bạn chọn opacity, các bạn cho nó chạy liên tục cho mình là từ đây, cái chỉ số này các bạn cho nó chạy liên tục là từ 0 cho đến 1 này, 100% này. Đó. Rồi, ok. Rồi các bạn ấn Ctrl C cho mình. Các bạn đi ra đây, bạn Ctrl V. Các bạn ra một đoạn này nữa, các bạn lại Ctrl V. Tiếp tục đến đây, các bạn lại Ctrl V. Thì khi đấy chúng ta sẽ có được một hiệu ứng như thế này. Đó, các bạn thể nhìn thấy cái hình màu đỏ nó đang biến đổi đấy. Đây. Đó, thì nó giống như chúng ta muốn biểu thị một cái địa điểm này nó rất là quan trọng ở trên Google Earth, hoặc muốn trình bày ý kiến của mình về cái điểm đấy, thì chúng ta có thể tạo được một cái hiệu ứng để ra ký hiệu để cho người ta biết ở đấy là đoạn này. Còn ở bài học tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cách mà thêm một cái vùng area trên Google Earth như thế này. Nó sẽ có sự khác đổi về màu sắc so với cái phần còn lại để tạo điểm nhấn hơn nữa trong Google Earth, để làm một video về địa lý, lịch sử